Hai chào anh em vào xẻo nước mình là Tường Lỗi 8 giúp các các bạn. Trong video ngày hôm nay, nhân vật không ai khác vẫn là Gonit, bởi ngày hôm nay diễn ra một event cực kỳ đặc biệt liên quan đến Gonit, chính là vòng quay hồn vũ khí lần thứ hai của Gonit. Lần một thì các bạn thông thường chỉ lấy một hồn vũ khí của Gonit hoặc không lấy hồn vũ khí nào, còn lần hai tất nhiên là ai thiếu bao nhiêu thì phải lấy bấy nhiêu, bởi hồn của Gonit sẽ cần hai hồn vũ khí thì mới nâng lên đến tầng cao nhất là tầng S-Max. Hiện nay thì mới đang có 28 mảnh hồn vũ khí của Gonit và còn thiếu tới khoảng 170 mảnh nữa đủ không các bạn, thì mới thức tỉnh vũ khí và Access Max của Gonit luôn. Bạn ý chơi theo phong cách đó là vòng 1 thì lấy võ sĩ, còn vòng 2 thì lấy hai hồn vũ khí. Công thức này theo mình thấy thì nó khá là chuẩn với cái lịch ra boss trong kiểu ngày xưa, còn bây giờ thì theo mình thấy vẫn chuẩn các bạn nhé. Nguyên nhân như sau, đó là tổng hồn vũ khí, tổng kim cương lấy hồn vũ khí ở đợt đi phần tiêu cơ lần này thì là 47.000 kim cương. Ở clip gần nhất mình quay video với các bạn xem thì là mình tiêu đến mốc khoảng 25k kim cương, nghĩa là hai cái thì rơi vào khoảng xấp xỉ 50k, nghĩa là full even luôn đúng không các bạn. Thành ra những bạn nào mà lấy một cái thì thành ra lại không ăn được mốc even cuối, mà chúng ta đều biết rằng mốc 37.000, mốc 47.000, hai mốc cuối nó ngon hơn hết thảy các mốc đằng trước. Đấy, nên là nhảy hành ngon đấy các bạn ạ. Đấy, thành ra bạn nào mà nâng S-Max võ sĩ mà kiểu chỉ lấy một hồn vũ khí thì các bạn lên hướng tới những cái event ví dụ như là Limited the Gift Pack nha. Gói 45 đô nhân 2. Chứ còn đâu chơi kiểu này thì sẽ không ăn được full event. Còn tất nhiên lỡ rồi thì phải chịu thôi, rút kinh nghiệm lần sau đúng không? Đấy. Rồi chúng ta sẽ không review hồn vũ khí đó nữa vì mình đã review nó ở trong clip trước rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào quay luôn thôi. Đấy, đang có 28 cái mảnh hồn vũ khí, còn chưa có cái hồn vũ khí đâu các bạn ạ. Đấy, bạn ấy nhắn mình rồi. Đấy, chứ quay các bạn tưởng tượng quay mà không dùng chết đấy. Ok, quay rất là nhanh thôi. Có điều thì mình sẽ quay theo kiểu đó là quay một cái xong thì dừng lại các bạn nhé. Mình thử xem. Đó là thử xem theo cái kiểu là chỉ thức tỉnh chỉ S-Max, tức là chỉ nâng cấp lên lục môn mà không thức tỉnh vũ khí thì xem hoạt động nhé. Thông thường thì sẽ là không hoạt động, có đúng một trường hợp đó là không thức tỉnh vũ khí mà vẫn hoạt động ở S-Max. Đó là trường hợp của thằng Tang Hu, không phải Rio Thiên Cầu đâu các bạn, là phiên bản trước của Rio Thiên Cầu cơ. Đấy, thằng Tang Hu đó, đấy là cái trường hợp duy nhất từ trước tới nay mình thấy điều đấy. Thì chúng ta cùng xem, biết đâu trường hợp này lại thấy điều đấy thì khối ông gọi là tức hộc máu mồm mất. Thì tự nhiên oan đấy bị lấy thêm một cái hồn vũ khí chả đâu ở đâu đúng không? Đấy, nhưng mà mình nghĩ là không đâu. Nguyên nhân nó cho con Tengu nâng cấp lục môn giá rẻ như thế vì con đấy trái dùng. Đấy, ít người dùng quá ấy, nó khuyến khích. Còn đâu Gonit này thì mình thấy nhăn nhản luôn. Đây là cái số lượng, đây là cái võ sĩ mà mình nhận được số lượng đơn đặt hàng làm clip review lớn nhất luôn các bạn ạ. Chưa có cái con Oxy nào mình đã nhận được nhiều đơn đặt hàng như thế. Đấy, mình đã phải nhận lời với một số bạn rồi sau đó lại phải từ chối vì không đủ thời gian để làm hết được các video đấy. Ngoài ra nội dung lặp đi lặp lại nó cũng nhàm. Đấy là cái nhất. Cái thứ hai là có những cái bạn mà mình gọi là gì nhỉ, nhận rồi nhưng sau đó phải từ chối nhé. Tức là đã nhận là hôm nay mình vào quay nhưng sau đó phải từ chối thì mình không đủ thời gian, mình không nghĩ nhiều như thế. Còn đâu các bạn đằng sau này tôi xin cho phép mình từ chối luôn nhé, không đủ thời gian. Rồi, cảm ơn bạn chủ bạc đã giúp mình cái gì nhỉ, chuẩn bị đồ rất là đầy đủ cẩn thận. Đấy, ok, chúng ta xem kích hoạt được S-Max chưa. Kích hoạt được thì hơi buồn cười đấy. Rồi, skin như vậy là ở trạng thái là bình thường, chưa thức tỉnh vũ khí. Các bạn để ý rằng nó phải có chữ mắc đằng trước nhé. Đấy thì mới chứng tỏ đã nâng được rồi nhé. Đấy, các bạn nhìn nhị môn là tứ môn đâu có chữ mắc, thằng này không có chữ mắc. Nói khác là S-Max này chưa được kích hoạt. Các bạn nhìn này nó chữ là cái gì nhỉ? Đại loại là chắc là thiếu thức tỉnh hồn vũ khí nhá. Đấy, chưa có S-Max để mà xài đâu. Về chiêu thức của Gonit trước và sau khi nâng S-Max thì mình thấy rằng nó như nhau. Từ từ xem. Đấy, đây là nếu mà kích hoạt được nó phải có chữ nút hủy cơ. Hóa có nút active. Rồi, phải lấy thêm một vũ khí nữa. Tính nhề, chơi khôn mà không được.
Các đồng đội của Ạc này đi kèm với Konit bao gồm Sumiloi, Yashiro. Đấy, không có chít hỏa. Vì Konit đây là đả rồi nên cũng không cần chít hỏa, hợp lý. Phần còn lại bạn ấy dùng trăm béo, vừa dùng trăm béo vừa dùng Konit. Phí vậy. Chỉ vì mình chơi thằng trăm béo nên mình không chơi thằng Konit. Bạn ấy thì không. Quẩy cả hai luôn. Nào chúng ta quay thôi. Cái hồn vũ khí thứ hai này thông thường thì sẽ có giá đắt hơn cái hồn vũ khí thứ nhất. Hồn vũ khí thứ nhất lúc đấy quên mình chưa check bao nhiêu kim cương nữa. Vì thật ra lúc đấy bạn ấy đã quay được 28 mảnh rồi. Chắc là từ vòng 1. Đấy, còn giờ là vòng 2. Còn đâu theo kinh nghiệm nhá, thì mình thấy là hồn vũ khí vòng 1, tức cái đầu tiên ấy, thì quay thì sẽ tốn khoảng 23k kim cương. Còn cái thứ hai thì sẽ tốn khoảng 25k kim cương. Đấy, nó hẳn là đâu, cái thứ hai phải tốn 26 đến 27k kim cương chứ. Mình dính trưởng mấy lớp rồi mà. Nên là mặc dù là chơi hồn vũ khí lần 2, theo kiểu là hai cái dồn một với nhau như này thì được ăn full even tiêu kim cương, nhưng bù lại thì giá để lấy của nó lại đắt hơn. Nên nói thật với các bạn là chưa chắc cái nào hơn được cái nào đâu. Theo mình thì thấy là ai mà thiếu các nguyên liệu ở trong phần sự kiện tiêu kim cương, nói khác là các cái phần thưởng trong sự kiện tiêu kim cương, các bạn dùng hữu dụng thì có lãi, còn bạn nào mà dùng không hữu dụng thì thành lỗ vốn. Nên là nói thật là tương đối tùy biến nhá. Chơi thì các bạn phải có cái sự toan tính cho riêng mình, và chơi thế nó mới hay. Nhiều bạn chơi cứ hỏi xem mà chơi như thế này có được không, hợp lý không, tư vấn định hướng thôi, chứ ngày chi đi từng tí một thì theo mình thấy nó lại không được hay lắm. Đấy, các bạn nên học cách chơi hơn là học những cái hơn là học cái gọi là cái bên ngoài. Tức là chơi được một cái event sau thì chả biết chơi kiểu gì. Thì đấy là cái lời khuyên của mình cho các bạn. Còn anh em nào mà chơi sai thì chơi lại. Cái tháng nó mở server mới ra một lần cơ mà, chưa kể các bạn chả cần nhảy server. Rồi chúng ta bị thừa mất 2 mảnh và lượng kim cương tụt về còn 38k. Tổng lượng kim cương tiêu tốn gần 50k kim cương các bạn ạ. Và chúng ta có thêm một quyển hồn lực 5 sỏi kill, thêm được lửa viên tinh tú đỏ, đúng không? Còn bạn nào chưa có run thì tất nhiên ưu tiên run hơn nhé. Đấy, bây giờ full even mà. Kinh vãi. Có điều Konit nâng lên S-Max các bạn sẽ không bao giờ hối hận. Con này kể từ thời kỳ mà nó chưa S-Max, tức là tứ môn thôi, đã được rất nhiều người gọi là ưa chuộng rồi, và thích thú rồi, cảm thấy hài lòng rồi, chứ không như là chít hỏa và bây giờ là Angel. Rồi chúng ta nâng lên nó tầng thức tỉnh vũ khí và biến thành S-Max luôn, chứ không chỉ đơn thuần là thức tỉnh. Các bạn nhìn đâu rồi đấy, use wow quậy quá, có chữ này định chơi khôn mà không được. Ok, chúng ta sẽ lướt nhanh qua một chút về đồ đạc liên quan đến nó. Bộ tinh tú chưa được hoàn chỉnh lắm. Saiki đang là người được sử dụng, mình sẽ để như thế thôi nhá. Hotaru cũng là Yashiro. Ông này tinh tú xịn phai. Wow, Godit là thằng tinh tú đều nhất. Còn đâu gần phun tinh tú đỏ các bạn ạ. Của lão này xịn đấy, xịn sò con bò vãi cả trường. Godit chúng ta có bộ 6 sói, viên số 6 là viên chí mạng. Ok, 6 viên. Cuối cùng là bộ kỹ thuật Nest, có một viên lõi đầu, tung tuyệt kỹ cuối cùng hợp lý để nó búp lộ. Các vị trí đả khác trong team không ai còn đả cả. Konit sở hữu toàn bộ các viên tinh tú đỏ tốt nhất, đúng không? Không nào tốt hơn nữa rồi. Rồi phần cuối cùng chúng ta cùng ngó nghiêng, đó là phần hồn lực 5 các bạn nhé. Từ từ xem bát môn hội này xem nào. Trang áo S-Max heo vẫn dùng chơi tiếp, phí thật đấy. Rồi full S-Max các bạn ạ, kinh dị thật đấy, ngon thật đấy. Rồi hồn lực 5 bão tố, Saiki sẽ ăn giao trinh. Trang béo là hồn lực sói, rồi khá hay đây. Bão tố dành cho Konit, bảo vệ của Hotaru. Yashiro thổ dùng Devil, rồi cuối cùng Sumiloi dùng Cừu. Ok, ở trong team này thì không có vị trí Maxima, thay vào đó là trang béo. Thông thường thì mapping hay là được nhiều top server ưa chuộng hơn đó là Maxima. Đấy, còn Thôi thì lại dùng trang béo. Nhìn chung thì đi với Maxima thì các võ sĩ đả
trốn đằng sau sẽ được sung sướng hơn. Đấy, còn đâu giúp thằng cho thằng xe ký hay gì này cũng còn phải thử lại các bạn nhé. Mình sẽ đánh với người chơi gần nhất là bạn Kyo server 74 quay server 73. Lực chiến là người chơi tương đối đồng đều nhau đúng không các bạn? Với mức lực chiến như thế này, đấu trường đánh sẽ rất thú vị vào khung giờ 20:59. Và mỗi khi có một hai cái sự kiện nào đấy thay đổi về đồ hoặc võ sĩ thứ hạng, mọi người trong đấu trường sẽ có sự xáo trộn. Nghĩa rằng server đấy là một server có sự biến thiên cao, nó tạo ra một cái sức động lực cuốn hút người chơi hơn là một cái server cố định không có sự thay đổi về thứ hạng. Các bạn lưu ý rằng đây là một có bộ hồn lực sói cừu cực kỳ cao về cấp độ sao, full luôn, gần full hay sao, hình như còn cừu 14 sao còn đâu sói 5 sao, thành ra là nó phải nói rằng siêu khỏe luôn các bạn ạ. Đợt 1 là không lo bị họ giết đâu. Trang bèo đang vị trí chim mồi để cho Gonit và toàn bộ đồng minh không bị dính hiệu ứng. Gonit thật ra là mình thấy rằng có mỗi bộ tinh tú là chưa được ưu tiên thôi, còn đâu là ngon hết rồi. Tất cả các vị trí trong team đều đã ở trạng thái full S-Max. Thế nên rằng khó có thể nói rằng ai là chủ lực còn ai là gọi là hỗ trợ. Vấn đề là các bạn ấy dồn đồ cho ai thôi. Toàn bộ 6 con đều thuộc loại mắc đồ cái gì nhỉ, gọi là chiến cao nhất rồi. Ok, vừa rồi là một pha sát thương siêu ghê gớm của Gonit 15 triệu, nhưng mà hình như nó chưa ảnh hưởng gì đến hòa bình thế giới cả. Bên đối phương thì các bạn để ý rằng lại có sự khác biệt, đó là họ không có Yasuo thổ. Thay vào đó thì họ sử dụng Maxima. Họ không có trang béo, thay vào đó thì họ sử dụng Culo băng. Các bạn nhìn thấy đấy là hai vị trí, mỗi bên đều khác nhau, 4 con khác nhau. Nó tạo ra những cái hiệu ứng khác nhau. Cả hai bên đang dùng hồn lực 5 Devil rất ức chế luôn. Bên Feta này đang ức chế nhiều hơn. Hai đối phương võ sĩ đối phương đang bị dính câm lặng và tê liệt. Yasuo thổ đã là từ trạng thái S-Max full đồ, thế nên là toàn bộ sát thương sẽ là Yasuo gánh từ đầu đến gần cuối trận. Giết được Yasuo sẽ rất khó đây. Bên Feta I am Kai, bạn Kai đấy, từ màn hình bên tay trái của các bạn này đang có cái sự lắp đặt võ sĩ theo mình thấy là rất hợp lý. Semiloi đứng ngay sau Yashiro để thường trực búp máu cho Yashiro. Hotaru nói chung thì vẫn là một võ sĩ được nhiều người ưa thích sử dụng và cũng khá dễ dùng. Nó khác với vị trí Athena hay là bất kỳ một con nào khác. Hotaru đứng trên hay đứng dưới đều có những cái thế mạnh riêng. Rồi, Hotaru đối phương vừa có một pha tỏa sáng. Này thì S-Max với chúng tôi. Ở lượt thi đấu vừa rồi mình cũng khá bất ngờ khi mà Yasuo thổ lại không bật được uy hiếp lên, khiến cho Gonit bị bắt nạt. Chứ thật ra là Hotaru nó chỉ có tác dụng hồi máu chứ không có tác dụng phản kích như vừa rồi, vì sự có mặt của Yasuo thổ đấy. Nhưng vừa rồi đội bạn vừa mới lách qua khe cửa hẹp. Rồi, đây là chít hỏa chưa có lục bôn, và các bạn nhìn thấy cú tung tuyệt kỹ của nó chỉ gây sát thương được có 2 người thôi, tương đối là bình thường đúng không? Chúng ta cần nhiều đòn đánh hơn vào chít hỏa. Rồi, bò tung xẻo được Kudo băng 37 triệu sát thương, chắc chắn đây là một lượng sát thương cực kỳ tốt rồi. Kulo băng không phải là một vị trí tanker có khả năng chống chịu tốt,
nó thiên hướng nhiều hơn về hiệu ứng. Thực tế thì ngay cả thời điểm Kurobank ra mắt ấy, thì chỉ có thời gian ngắn ấy, là nó còn gọi là làm tanker được khi phải đối đầu với những con vệ cũ. Còn kể từ thời điểm nó gặp những cái con vệ mới hơn thì Kurobank đều phải trốn ra hàng sau rồi. Mình nhớ là gặp ca phẩy đã bắt đầu phải trốn ra hàng sau rồi. Đằng trước không cho chơi. Chứ gặp hội chít quả thì còn sợ như run. Thậm chí Kurobank còn một đợt phải sợ ở con Hotaru. Wow, vệ wow. Nhưng phải nói rằng khống chế của Kurobank là trên cả tuyệt vời. Vấn đề là nó hồi nộ hơi chậm và nó không sống sót được mấy thôi. Nhưng nó mà hồi nộ tốt hơn, sống sót tốt. Hoài Hotaru Veta vừa rồi có một pha highlight chí mạng 18 triệu sát thương mà đá bay màu thằng Sakidemon. Đánh ảo ma thật. Rồi, chiến thắng gần như chắc chắn thiên về phe tay. Đối phương mất đi Kurobank, còn phe tay thì chưa mất đi ai cả. Tất cả các vị trí trong phe ta đều đang giữ một cái tâm thế rất là ổn định. Chít hỏa đối phương thì chưa S-Max. Dựa vào Sakidemon chăng? Sakidemon thì ai mà chả có S-Max. Thế nên là đối phương gần như là không có cái bài gì để dứt điểm để thắng được phe ta. S-Max của con Sumiloi thì bây giờ nó thiên hướng nhiều hơn về khống chế, chứ còn đâu lượng sát thương nó không thể bằng những con đả khác. Đấy. Nói chung thì xét về mặt tương quan, các vị trí, các điều kiện cần và đủ thì bên phe ta đều đã giành được hết rồi để lấy được cái chiến thắng rồi. Bây giờ nó chỉ còn là thời gian thôi để cho nó chạy thôi. Chế độ đánh ở trong chế độ đấu trường và đấu trường lên server là tự động. Chỉ có chế độ đánh PK là các bạn sẽ điều chỉnh được các võ sĩ tung trước tung sau và thứ tự đánh là như nào nhá, hay là combo đấy. Còn đây đều là combo tự động. Thành ra là mỗi cái nó một cái hay. PK lên server thì nó đi được chiết khúc. Khúc chiết đấy, từng ly từng tí một. Đấy, còn đấu trường này thì nó chỉ là tính tương đối thôi, và các bạn sẽ phải lợi dụng những quy luật của nó để sắp xếp. Rồi, cố định thành 2 người. 3 lần à? Rất là người nó tung được lần 3. 4 lần. Buồn cười ấy. 4 lần à? Không có Maxima 4 lần. Vừa rồi mình lỗi thế nào ấy. Hay là có cái hồn lực gì ấy, hay là tính năng gì ấy các bạn ạ. Rồi, chiến thắng quá rõ rệt đúng không các bạn? Sakidemon cứ đứng lên ngồi xuống nhiều lần quá là thôi sẽ nằm luôn đấy, không có đứng lên ngồi xuống, nó mỏi mà. Đứng lên ngồi xuống nhiều mỏi chân. Rồi, Sumiloi thật khó để có thể gọi là đóng vai trò sát thương chủ lực. Rồi, có lẽ chiến thắng quá rõ rệt rồi. Đối phương đã bắt đầu mất thêm một mạng nữa của Chít Hỏa. Thật ra dù Chít Hỏa có hồi sinh thì nó cũng không thể dứt điểm ở trận đấu. Đây là Chít Hỏa chữ S-Max. Nên là cái tỷ lệ nó có thể tạo ra highlight là thấp. Rồi, Hotaru phản công chất nhỉ. S-Max full đồ. Full công. Rồi, Chít Hỏa nằm xuống. Sẽ có ám. Trận đấu đây sẽ là pha dứt điểm của bên phe ta. Chắc chắn lượng sát thương rất là lớn này. Yashiro có uy áp.
Conit tha hồ xả sát thương. Bay luôn. Rồi, lượng sát thương là khổng lồ các bạn ạ. Một đòn đánh nữa có lẽ Chi Hỏa sẽ nằm xuống. Hết sạch kiên rồi mà. Quá nhiều các tầng chảy máu lên đầu Hotaru nhưng nó không chết. Hotaru sẽ không chết vì chảy máu, khác với Saiki. Rồi, mình xin phép bỏ qua trận đấu các bạn nhé. Đấy, chiến thắng là chắc chắn trong tầm tay rồi. Đấy, theo mình nhận thấy rằng sức sát thương của Conit sau khi nâng S-Max là có thay đổi. Có điều thì nó không ở cái mức độ bùng nổ cực kỳ cao như là Chít Hỏa. Đấy, mà nó chỉ gọi là tốt hơn thôi. Ví dụ bình thường đang được 8 điểm thì bây giờ là được 9 đến 9 rưỡi. Nhưng nói thật đến 10 thì vẫn chưa được. Còn Chít Hỏa nói thật các bạn, đang từ 5 điểm phải đến 9 điểm, nó thay đổi rõ rệt. Đấy, ok. Thôi nhá, thắng chặt này làm sao rồi. Đối phương có cái gì đâu. Đấy, thăng hạng đấy. Mình sẽ không có gì thời gian giới hạn nên là mình sẽ ấn nút bỏ qua trận này các bạn nhé. Bạn top 2 còn thua bên Feta về mặt lực chiến cơ mà. Họ tất nhiên hơn uy lực, Feta uy lực siêu thấp. Đội họ có Angel các bạn ạ. Mau rồi đập cái Angel ấy. Kể còn thời gian xem nốt nhỉ. Rồi hôm khác mình sẽ vào cái xem tiếp các bạn nhé. Tạm thời đến đây rồi đã. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp các bạn trong các buổi livestream cũng như những video tiếp theo. Để xem nốt kết quả trên này nhé. Chào đi cao, chào trước rồi đã. Đây rồi. Cũng không có Conit các bạn ạ. Như vậy phải nói rằng cái server này lại rất ít người chơi S-Max Conit. Ôi, chào bùa server mình và một số server khác. Đâu thấy Conit. Rồi, chưa thắng được. Các bạn có cả vượt sặc. Rồi hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo.